Hôm nay về quê đồng lúa, mùa lúa gặt. Chúng tôi chuẩn bị bóc lúa lên xe để trở về. Con nóng luôn. Có cái thế rồi anh biết đó. Chưa? Trời ơi. Đôi mũ đấy. Em mà lại nó bật lúa này. Đem đứng nó bật lúa một chút này. Đôi mũ này. Đôi mũ. Đâu. Đây. Mẹ nhá. Đây mẹ thương. Nó gặp đi. Là chín đâu rồi. Ôi cha ơi, cái này trước rồi khi mua cắt lợi như vậy. Đi lại trong xe cắt rau vải á. Về mà trang ra mì này gặp lương người dân được 2 báo thế. Lương đi vải luôn á. Biết. Mà đang ngon quá nữa. Đang ngon cái gì? Rơi xuống đây, bao giờ xuống đây. Đây lại cái này. Lên. Đứng đây, đứng ngoan đây. Trà trôi nước tự làm. Mời các bạn cùng thưởng. Hỏi đã xanh rêu bao nhiêu tuổi nào.